Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong diễn biến mới nhất của Tuyệt thế đường môn 2, trong khi Hoắc Vũ Hạo và Vương Đông đang trên đường trở về học viện, sau khi tham gia thưởng bảo hội thì bọn họ bất ngờ bị truy sát. Đối thủ lần này của cả hai chính là 6 tên sát thủ cấp bậc hồn vương và hồn đế do Đới Hoa Bân thuê để ra tay lấy mạng Hoắc Vũ Hạo. Phải rất khó khăn, cả hai mới chạy thoát được khỏi sự truy sát của đám người kia. Vào khoảnh khắc cuối cùng, khi một tên hồn đế phóng thích ra đòn tuyệt sát về phía cả hai, thì Hoắc Vũ Hạo và Vương Đông rốt cuộc cũng vắt kiệt chút hồn lực cuối cùng, thi triển ra vũ hồn dung hợp kỹ Hoàng Kim Lộ. Sau khi toàn lực xuất ra một chiêu này, cả hai lập tức bị rơi từ trên không trung xuống. Rất may, Mã Tiểu Đào đã đến kịp và cứu hai người bọn họ. Nhận được tín hiệu cầu cứu, Bối Bối, Từ Tam Thạch và Giang Nam Nam ở gần đó cũng lập tức chạy đến cứu viện. Và rất nhanh, sau khi Mã Tiểu Đào đỡ lấy thân thể của Vũ Hạo và Vương Đông, nàng đã giao hai người cho Từ Tam Thạch, còn bản thân cùng Bối Bối và Giang Nam Nam đi hỏi tội mấy tên kia. Lúc này, nhận thấy nguy hiểm cận kề, 6 tên sát thủ kia đã lập tức bỏ chạy. Thế nhưng bọn chúng lại chưa hỏi qua ý kiến của Mã Tiểu Đào. Tốc độ của đám sao hỏa kia đúng là rất nhanh, nhưng lúc này Mã Tiểu Đào đồng thời thi triển hồn kỹ thứ hai là Dục Hỏa Phượng Hoàng lẫn hồn kỹ thứ ba Phượng Dực Thiên Tường nên tốc độ đã vượt xa bọn họ. Hành động này diễn ra chỉ trong nháy mắt, Hoắc Vũ Hạo và Vương Đông chỉ kịp nhìn thấy Mã Tiểu Đào đánh thẳng vào đội ngũ kia. Sau đó, từ nơi đó liền vang lên một tiếng nổ khủng khiếp, cùng với thanh âm bạo chấn, một cột lửa rực rỡ từ nơi đó phát ra, bay thẳng lên trời cao, ảo ảnh hỏa diễm Phượng Hoàng cũng xuất hiện. Ngay sau đó 6 tên sát thủ chỉ còn lại 4 mà thôi. Chứng kiến một màn này, Hoắc Vũ Hạo thầm kinh hãi nói: Vương Đông, giờ ta không thể hiểu nổi tại sao lúc trước chúng ta có thể chạy thoát khỏi tay vị tỷ tỷ này nữa. Vương Đông bên cạnh còn sững sờ hơn cả hắn, hoàn toàn không nói nên lời, mà Từ Tam Thạch có nhiệm vụ bảo vệ bọn họ, nghe thấy thế liền gượng cười nói: đấy là vì Tiểu Đào học tỷ còn phải áp chế tà hỏa trong cơ thể mình, bình thường ít khi nào tỷ ấy có thể dùng toàn lực lắm. Hôm nay chắc vì tỷ ấy thực sự tức giận nên mới bạo phát ra thực lực thế này. Các người nghĩ xem, Tiểu Đào học tỷ là con gái mà tại sao lại có biệt hiệu là hỏa diễm của ma chứ? Trong khi cả ba đang nói chuyện thì ở phía không xa, đôi mắt Mã Tiểu Đào lúc này đã lóe lên tia lửa đỏ. Khi nàng thấy gã hồn đế kia bỏ chạy, khóe miệng liền nở một nụ cười. Từ trên người nàng xuất hiện vô số lông vũ cực kỳ mỹ lệ và chói mắt. Chỉ trong tích tắc, Mã Tiểu Đào bay nhanh về phía trước, đuổi theo tên hồn đế đang bỏ chạy, bỏ lại một luồng sáng màu đỏ kéo dài sau lưng. Trong số 6 hồn hoàn của Mã Tiểu Đào, rốt cuộc một hồn hoàn màu đen trong số đó cũng nhấp nháy lóe sáng. Ánh sáng màu đỏ ánh kim lại nhanh chóng cắn nuốt hết thảy. Mà tên hồn đế kia cũng không khá hơn đồng bọn của mình là bao, khi hắn đối mặt với Mã Tiểu Đào, một chút khả năng chống cự cũng không có. Mặt khác, bên cạnh đó, Bối Bối và Giang Nam Nam cũng không khiến Mã Tiểu Đào thất vọng. Bối Bối là cao thủ hệ cường công, còn Giang Nam Nam lại là cao thủ hệ mẫn công, kết quả không cần nói cũng biết. Từ lúc Mã Tiểu Đào bắt đầu trận chiến đến khi kết thúc chưa đến 1 phút đồng hồ, vậy mà 6 tên kia toàn bộ bỏ mạng. Sau khi xử lý hết toàn bộ bọn chúng rồi, Mã Tiểu Đào lúc này mới giật mình xấu hổ nói: y ra, ta quên mất không giữ lại một tên để hỏi cung rồi. Mà lúc này ở phía trên tường thành Sử Lai Khắc, Lâm Lão và Ngôn Thiểu Triết không biết đã có mặt từ bao giờ. Tín hiệu cầu cứu của đệ tử nội viện đối với học viện Sử Lai Khắc chính là một chuyện lớn. Và tất nhiên, bọn họ đã đến từ lâu rồi. Với tu vi của những người này, có lẽ còn đến sớm hơn cả Mã Tiểu Đào nữa. Nhưng cũng bởi vì bọn họ là những người thầy nên mới không lập tức ra tay. Bởi vì bọn họ muốn chờ xem những đệ tử của mình có thể làm được đến mức nào. Sự thật chứng minh những đệ tử yêu quý của bọn họ đã không làm họ thất vọng. Ổn định lại chuyện này, Hoắc Vũ Hạo và Vương Đông rất nhanh được mọi người hộ tống về học viện nghỉ ngơi. Thế nhưng sáng sớm hôm sau, khi đến lớp, cả hai đã chạm mặt Mã Tiểu Đào. Tuy nhiên lúc này, Mã Tiểu Đào có gì đó rất lạ. Vừa nhìn thấy Hoắc Vũ Hạo, Mã Tiểu Đào lập tức chạy lại nắm lấy bả vai hắn rồi nói: Hoắc Vũ Hạo, không được rồi, ta chịu không nổi nữa rồi, nhanh lên. Giọng nàng tương đối lớn cho nên tất cả mọi người đều nghe thấy rõ ràng. Huống chi lúc này, Hoắc Vũ Hạo còn đứng ngay cửa lớp bị Mã Tiểu Đào quấn chặt, hắn muốn tránh cũng không tránh được. Một luồng ánh sáng màu đỏ lóe lên, Mã Tiểu Đào vẫn ôm lấy Hoắc Vũ Hạo, nháy mắt bay đi. Sắc mặt Vương Đông lúc này đã tối sầm xuống, hắn đang định đuổi theo thì có một cánh tay túm chặt lấy hắn. Hắn tức giận quát to một tiếng, buông, nhưng quay đầu lại nhìn thì lập tức ủ rũ, người vừa bắt lấy tay hắn chính là Chu Y. Thấy vậy, Vương Đông vội la lên: Chu lão sư, Hoắc Vũ Hạo bị Mã Tiểu Đào học tỷ bắt đi rồi, người nhanh đi cứu hắn đi, ta cảm thấy Mã Tiểu Đào đang không được bình thường, chẳng may tỷ ấy làm hại Hoắc Vũ Hạo thì... Chu Y kéo hắn trở vào phòng học nói: yên tâm đi, không có gì đâu, hôm nay Ngô viện trưởng đã nói với ta rồi, vũ hồn của Mã Tiểu Đào có chút khuyết điểm nên cần vũ hồn thứ hai của Hoắc Vũ Hạo trợ giúp. Hơn nữa, chuyện này cũng tốt cho cơ thể của Hoắc Vũ Hạo, người trở về chỗ ngồi của mình đi, bắt đầu học. Liệu rằng Hoắc Vũ Hạo và Mã Tiểu Đào sẽ xảy ra chuyện gì? Cùng theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nha. Bây giờ thì xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.